Cớ sao đạo Phật ở Việt Nam, thầy chùa giả chiếm đến 70% mà Bộ Nội vụ không nói gì? Chúng tôi chỉ nghe Bộ Nội vụ nói, thầy chùa nào lợi dụng đạo Phật để kiếm tiền thì bị phạt từ 5 đến 10 triệu đồng. Vì thầy chùa giả mà bị phạt nhẹ quá, nên hiện nay thầy chùa giả ở Việt Nam quá nhiều là vậy. Chúng tôi tính ra hiện nay có đến 70% là thầy chùa giả. Mục đích của thầy chùa giả là làm bất cứ thủ đoạn nào để có tiền mà thôi. Kể cả cướp chùa của người khác mà không sợ bất cứ ai. Thầy chùa giả sai khiến bất cứ ai nếu thầy chùa giả này muốn